suốt cuộc đời. Mừng mẹ vẫn khỏe, vẫn tươi vui. Chỉ qua giờ phút mẹ lâm bệnh, mẹ đã mau chân hiến cuộc đời. Con tưởng mẹ chưa đến mệnh nào, đời người xem tựa giấc chiêm bao. Mẹ ơi, mẹ đã không còn nữa, để lại cháu con phút nghẹn ngào. Nhớ mẹ nhớ lại những năm xưa, nhớ tuổi thanh xuân mới độ nào. Mẹ dạy chúng con cùng con cháu, tưởng chừng năm tháng chả là bao. Nhớ lại trong mẹ bao kỷ niệm, lúc ngồi đọc sách giọng êm êm, lúc dương tờ báo nheo đôi mắt, lúc đợi trăng lên ở trước thềm. Còn đâu tâm sự nữa mẹ ơi, vĩnh biệt chúng con có mấy lời. Ngót trăm năm tình huyết thống, lòng đầy thương nhớ biết bao ngôi. Từ nay con biết tìm đâu thấy, chỉ thấy hương bay đến ảnh thờ. Kể hết sao đây lời thống thiết, chân thành con viết khóc trong thơ. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Mẹ của chúng con là một người hiền dịu và đôn hậu. Dáng vóc mẹ mới đẹp làm sao, một chặng đường dài biết bao tình ca thế kỷ, đã để lại cho con cháu một niềm tự hào cao như núi Thái Sơn và rộng dài như chính nước nguồn của bể. Mẹ thiêng liêng quá, các con về bên mẹ, các cháu về bên bà, bày tỏ lòng kính trọng bằng tấm lòng thương nhớ và bằng chính những gì mà các con, các cháu sẵn có trong lòng. Mẹ ơi, mẹ có nhớ không, trong suốt chặng đường dài mẹ đã đi qua chất chồng những vui buồn trăn trở, mẹ vẫn thường nhắc chúng con trong những lời ru chiều hè. Có cơm, có áo hôm nay, đừng quên đau khổ những ngày đã qua. Cuộc đời bão táp mưa xa, hai sương một nắng mẹ đà thấm sâu. Chúng con xin cảm ơn mẹ chất chiêu nhiều cay đắng, để có ngày nay chúng con được sống cuộc sống ấm êm, được nhiều hạnh phúc. Mẹ ơi, chúng con đã khôn lớn và càng thấm thía hơn, vì thế mẹ tóc đã bạc, chân đã chậm. Mẹ ơi, chúng con chẳng quên đâu những ngày đông tháng giá, một nách cả đàn con mẹ đã vất vả tảo tần chắt chiu từng hạt gạo ngọt rau để nuôi con khôn lớn. Cảm ơn mẹ đã cho chúng con thật sự thành người. Mẹ ơi, mỗi năm một tuổi qua đi, mái đầu trắng tuyết bước đi lưng còng. Mẹ ơi, con tạc trong lòng, gian truân vất vả mẹ không xá gì. Mẹ ơi, cuộc đời mẹ hai vai gánh nặng gió sương và thời gian như đã cướp đi da thịt của mẹ. Phải chăng cả bao nỗi gian nan vất vả của đời mẹ đã được khơi lại kết thành chuỗi cường, để đến hôm nay chúng con được lần lại từng hạt mà mới thấy hết giá trị đích thực. Mẹ ơi, ngày nào tóc mẹ còn xanh, xanh như núi cỏ, như nhành hoa tiên, mà nay đã bạc tơ rồi. Đôi mắt mẹ cười rạng rỡ lòng con. Trong khó khăn gian khổ của cuộc đời mình, mẹ đã từng dạy chúng con bao điều, tiếp thêm cho chúng con bao nguồn sức mạnh để vươn lên mọi vất vả của đời thường. Trái tim và khối óc của mẹ đã dành cho chúng con, để hôm nay khi nhìn lại, chúng con mới thấy hết thật sự mất đi một phần lớn của đời mình. Các cụ xưa thường bảo, cha sinh mẹ dưỡng, công lao dưỡng dục của mẹ không sao kể xiết. Hôm nay họp mặt ở đây, chúng con quỳ bên mẹ, tỏ bày tấm lòng biết ơn vô hạn với mẹ đã cho chúng con hôm nay và mai sau. Tóc bạc đi cho con cháu xanh, tóc bạc đi để lo lắng cho các cháu, các con của bốn phương trời góc biển.
mẹ vất vả cuộc đời. Hiểu như thế, biết như vậy, và chúng con là con người, nên hôm nay quỳ bên mẹ, chúng con cầu mong sự tha thứ của mẹ cho những đứa con vì cuộc sống không được nâng giấc mẹ khi mẹ đang ở độ tuổi thất thập cổ lai hy. Chúng con hứa với mẹ, dưới mái nhà này đây, khi không còn mẹ, chúng con sẽ gắng làm tất cả những ước nguyện của mẹ và không để người đời chê trách. Đời mẹ đã trải qua bao nhọc nhằn vất vả để nuôi dạy chúng con, những mong cuộc sống chúng con đẹp thêm như hoa thêm nụ. Vậy mà hôm nay đây, nhớ lại xem về bản thân mình, chúng con còn thấy nhiều điều sai sót. Được nhớ đến công sinh thành để lo báo đáp, đây là việc làm mà chúng con từng ngày từng giờ còn khiếm khuyết. Thật xót xa và ân hận cho mỗi người con chưa đến với mẹ kịp thời, khi mẹ đang cần tấm lòng trời biển của mẹ. Hãy mở lòng nhân từ tha thứ cho chúng con những lỗi lầm kia mẹ nhé. Mẹ ơi, chúng con hứa với mẹ rằng chúng con sẽ sống xứng đáng là người con của mẹ, và mẹ vẫn là người mẹ bất tử của chúng con. Cuộc đời mẹ thấm gió sương để mãi mãi đậm hương vị ngọt ngào. Công này ví tựa non cao, ơn này sánh tựa vì sao trên trời. Ruột thì
lặng đe chữ người mẹ lấy, người lấy mẹ thấy nặng đe đi chợ, quê là đi chợ mẹ về quê. Thì nhường con gái.
tình mẹ ơi. Bày ăn nhật nghe đi nhật nhật có tới ôm dầm mẹ nuôi con bây giờ đấng lớn đang đẻ chứ mẹ có ôm nằm đi. Ông nằm mẹ dâu ý con già tám bên thời con đã hoa là con đai bằng hoa các con đi tươi tốt đi hoa là tươi tốt đi bằng hoa mà nuôi con đi bây giờ mẹ chứ đóng cửa trong nhà tôi con ơi tình mẹ chỉ ân phụ tử chỉ tình mà nuôi con đẻ chữ sự tình cho con học con hành ơi tình mà mẹ giờ đây con đã người khôn lớn nghĩ nên người mà sẽ chồng ơi tình mà có đi ơi trái khuôn này vào gánh ngoan thời mẹ lại gả chồng mà tuổi con đi bây giờ đã thành mà ra thất rằng đẻ chứ mẹ chồng chồng nghĩ về già ơi tình có đi ơi nay mười ân ly tôi kể hết ly rồi công cha nghĩa mẹ đời đời ghi phải đau năm đi con nay cho tròn chữ nhối đạo con với mẹ thầy mẹ nuôi con vất vả lo lao trong trình mẹ ơi mẹ nuôi con thì đâu quả nhọc sinh mẹ ơi thất gia con được vuông tròn trên đầu thưa linh hồn phục vong, thưa gia đình tăng hiến, thưa các vị đại biểu các tổ chức đoàn thể, hội người cao tuổi thôn Đáng Việt chúng tôi vô cùng xúc động được tin cụ tạ thế qua đời về với thiên cảnh. Cụ lâm bệnh một thời gian dài đã được các thầy thuốc hết lòng cứu chữa. Con cháu tình chăm sóc các tổ chức đoàn thể thăm hỏi động viên thường xuyên về tinh thần sau năm vì tuổi cổ cao sức cụ đã kiệt cụ không qua khỏi thế lễ với tổ đoàn thường thọ 90 tuổi cụ là một hồn nhiên kể từ mẫu một tại mảnh cổ vớt xây dựng làm một tổn thất
vô cùng to lớn cho gia đình sang thuyền. Mất đi một người thân thương, không bao giờ còn trở lại. Các tổ chức đoàn thể mất đi một hồn nhiên, hiền từ và mẫu mực. Trước giờ tuyệt vụ, chúng tôi nén nhang thơm, kính thỉ hương một vụ, phú phụ một nước vụ, ngàn thu mãi mãi. Để tưởng nhớ đến linh hồn cụ, chúng tôi xin được phép một phút mặc niệm bắt đầu. Chúng tôi là con, là cháu các cụ tôi thông đa với cụ, được tin cụ 250 về với tổ đường, chúng tôi vô cùng xúc động. Chúng tôi có